Một máy cắt ống CNC laser tốt không nằm ở công suất mà nằm ở hệ thống kẹp và độ ổn định khi quay ống. Bởi vì khi ống quay không ổn định, đường cắt sẽ dễ bị lệch tầm sai vị trí và chất lượng mép cắt không đồng đều trên toàn bộ chu vi ống. Ở dòng máy cắt ống CNC laser fiber, hệ thống kẹp ống được thiết kế đồng tâm kết hợp với cơ cấu quay ổn định, giúp giữ chính xác vị trí gia công trong suốt quá trình cắt. Một điểm quan trọng khác của dòng máy này là hệ thống cấp phôi tự động. Các thanh ống được đưa vào vùng gia công theo cơ cấu nạp phôi liên tục, giảm hoàn toàn thao tác cấp phôi thủ công và đảm bảo nhịp sản xuất ổn định. Sau khi một phôi được gia công xong, hệ thống cấp phôi sẽ tự động đưa phôi tiếp theo vào vị trí cắt, giúp máy vận hành liên tục mà không cần dừng máy để thay phôi. Điều này đặc biệt quan trọng trong sản xuất hàng loạt khi yêu cầu tốc độ gia công cao, độ lặp lại chính xác và khả năng vận hành ổn định trong thời gian dài. Nhờ đó, máy cắt ống CNC laser fiber không chỉ đảm bảo độ chính xác của từng chi tiết mà còn tối ưu toàn bộ hiệu suất sản xuất của dây chuyền gia công ống.